Bạn đang dùng AI ở công ty, viết email, làm báo cáo, tóm tắt tài liệu, nhanh thật. Nhưng dùng sai một chút thôi là dễ lãnh hậu quả. Lỡ dán nhầm dữ liệu khách hàng, tin một con số AI bịa ra hay gửi sếp một bản nháp lộ rõ văn AI. Tin tốt là hầu hết mấy tai nạn đó đến từ 5 lỗi rất hay gặp và lỗi nào cũng có cách tránh đơn giản. Hôm nay, mình gom đúng 5 lỗi dân văn phòng hay mắc khi dùng AI, kèm cách tránh từng cái để bạn dùng AI vừa an toàn vừa chuyên nghiệp. Cuối video có một thẻ 5 quy tắc vàng lưu lại dán lên màn hình là dùng được mỗi ngày. Mình là Học Lỏm AI, mình bắt đầu nhé. Trước khi đi sâu, đây là 5 lỗi mình sẽ nói để bạn soi thử xem mình có đang mắc cái nào. 1. Bảo mật, vô tư dán dữ liệu mật, dữ liệu khách hàng cho AI. 2. Ảo giác, tin mù những con số, trích dẫn AI tự bịa ra. 3. Prompt mơ hồ, hỏi cụt một dòng rồi than AI trả lời chung chung. 4. Dán thẳng, copy nguyên văn bài AI rồi gửi sếp, gửi khách. 5. Giao việc hệ trọng, để AI tự quyết những việc lẽ ra phải có người kiểm. Và lưu ý, 5 lỗi này không liên quan tiền, bản miễn phí dùng được cả tập này, mà có trả tiền, ChatGPT Go 5 đô khoảng 125.000, hay Plus với Claude Pro 20 đô tầm 500.000. Model mạnh hơn thật, nhưng vẫn không tự tránh 5 lỗi này giúp bạn, vì nó là thói quen dùng, chứ không phải chuyện gói nào. Lỗi đầu tiên, cũng là nguy hiểm nhất, bảo mật. Khi cần tóm tắt một hợp đồng hay một file khách hàng, nhiều người dán thẳng nguyên văn, cả tên, số điện thoại, số tài khoản vào AI. Nhanh, nhưng đó là dữ liệu thật của công ty và của người khác, mình không kiểm soát được nó đi đâu. Cách tránh thì đơn giản, ẩn danh trước khi dán, thay tên thật bằng khách hàng A, bỏ số căn cước, số tài khoản, địa chỉ đi. AI vẫn tóm tắt, vẫn phân tích được, mà không cần biết người đó là ai. Nguyên tắc, đưa cho AI vừa đủ để nó giúp, chứ đừng đưa thứ mà lộ ra là phiền. Còn giấy tờ nhạy cảm thật thì hỏi sếp hoặc bộ phận IT trước cho chắc. Lỗi thứ hai, êm hơn nhưng dễ hại hơn, tin mù vào AI. Dân trong nghề gọi là ảo giác. AI có thể bịa ra một con số, một nguồn trích dẫn, thậm chí một điều luật, nghe cực kỳ chắc chắn và trơn tru, mà thật ra lại không có thật. Cái nguy là nó không nói tôi đoán nhé đâu, nó nói y như thật. Bạn bê con số đó vào báo cáo hủy sếp, đến lúc bị hỏi nguồn đâu thì mới táo hỏa. Cách tránh, với mọi con số, trích dẫn, điều luật, luôn kiểm chứng lại từ nguồn gốc và bảo thẳng AI, nếu không chắc thì nói rõ, trích nguồn cụ thể, đừng bịa. Một câu đó thôi làm nó dày dặt lại hẳn. AI để gợi ý cho nhanh, còn đúng hay sai thì bạn mới là người chốt. Lỗi thứ ba thì ai cũng từng mắc, prompt mơ hồ. Gõ đúng một dòng cụt, viết email cho khách, làm cái báo cáo, rồi nhận về một thứ chung chung, nhạt nhẽo, xong kết luận AI cũng thường thôi. Thật ra không phải AI dở, là nó không đọc được suy nghĩ trong đầu bạn. Bạn nói càng mơ hồ, nó đoán càng chật. Cách tránh, mình nhắc lại công thức ở tập về công thức prompt, nói rõ 3 thứ. Vai trò, bạn là nhân viên kinh doanh. Việc, viết email xin lỗi khách vì giao hàng trễ. Định dạng, 3 đoạn ngắn, giọng chân thành. Vẫn một AI đó thôi, chỉ thêm vài dòng ngữ cảnh, kết quả khác hẳn. Lát nữa mình mở Claude.ai làm thật cho bạn thấy. Lỗi thứ tư, lấy bài AI viết rồi dán thẳng gửi luôn cho sếp hoặc khách, không đọc lại câu nào. Vấn đề là văn AI có mùi riêng, câu nào cũng tròn trịa, đầy mấy cụm sáo rỗng và thi thoảng cài một chi tiết sai mà nghe vẫn xuôi tai. Người đọc tinh ý nhận ra ngay và tự nhiên uy tín của bạn giảm. Cách tránh, luôn coi bản AI là bản nháp đầu tiên, đọc lại, cắt mấy cụm sáo rỗng, sửa cho ra giọng của bạn, sót lại vài chỗ số liệu, mất thêm đúng 2 phút nhưng cái gửi đi là của bạn chứ không phải của cái máy. Lỗi thứ 5 và là cái ranh giới quan trọng nhất, giao cho AI những việc hệ trọng mà không có người kiểm. Để AI tự chốt một con số ngân sách, tự gửi một email đối ngoại, tự ra một quyết định ảnh hưởng tới người khác. Nghe thì tiện, nhưng lỡ sai, người chịu trách nhiệm là bạn, không phải AI. Cách tránh, gói gọn trong một câu. AI là bản nháp, còn người mới là người chốt. Cứ để nó soạn, nó gợi ý, nó dò lỗi giúp. Nhưng việc hệ trọng, quyết định cuối luôn là của một con người đọc lại và chịu trách nhiệm. Giữ đúng ranh giới đó, bạn vừa nhanh nhờ AI, vừa an toàn. Nói 5 lỗi rồi, giờ mình mở Claude.ai thật, làm xấu một cái cho bạn thấy. Lỗi prompt mơ hồ, vì nó hiện ra rõ nhất trên màn hình. Đầu tiên, mình gõ đúng kiểu lười,
Viết email cho khách hàng, một dòng cụt lủn. Xem AI làm gì? Nó không viết nổi mà phải hỏi ngược lại, gửi cho khách nào, nội dung là gì? Đúng như mình nói, mơ hồ thì AI chịu. Giờ mình thêm ngữ cảnh, bạn là nhân viên sao Việt Media, viết email báo cáo tiến độ chiến dịch tháng 7 cho khách An Phú, nêu rõ 3 ý, 4 đoạn ngắn, có lời chào và chữ ký. Vẫn một AI đó, lần này nó trả về một email gọn gàng, đúng cấu trúc, gần như dùng được luôn. Và để ý 2 chi tiết vàng. Một, chỗ số liệu, nó để trống trong ngoặc, không bịa số, đúng bài học ảo giác lúc nãy. 2, nó tự gọi đây là bản nháp để mình điền số thật rồi kiểm trước khi gửi. Đúng tinh thần AI là nháp, người chốt. Một ví dụ thật mà gói cả 3 bài học. Tua nhanh lại, biến 5 lỗi thành 5 quy tắc vàng để dán lên màn hình. 1. Không dán dữ liệu mật hay dữ liệu khách hàng, ẩn danh trước. 2. Luôn kiểm chứng số liệu, trích dẫn, điều luật, vì AI hay bịa. 3. Hỏi rõ vai trò, việc, định dạng. 4. Biên tập lại, đừng dán thẳng. 5. AI là bản nháp, người chốt việc hệ trọng. 5 câu đó thôi, mình để sẵn nguyên văn trong phần mô tả. Bạn lưu lại hoặc chụp luôn cái thể này, dán cạnh chỗ làm việc cho dễ nhớ. Vậy đó, 5 lỗi, 5 cách tránh. Bạn không cần nhớ hết đâu, chỉ cần nhớ một câu là đã đi được rất xa. AI làm nháp cho nhanh, còn người thì kiểm và chốt. Dùng AI mà vẫn giữ được cái đầu tỉnh, đó mới là dùng chuyên nghiệp. Tập tới sẽ vui hơn một chút, mẹo dùng AI để sếp nghĩ bạn giỏi hơn. Những cách nhỏ thôi nhưng khiến việc bạn làm trông gọn gàng, chuyên nghiệp và đáng tin hơn hẳn trong mắt sếp và đồng nghiệp. Nếu video giúp bạn tránh được dù chỉ một lỗi, để lại bình luận cho mình biết bạn hay mắc lỗi nào nhất nhé. Cảm ơn bạn đã xem và hẹn gặp lại ở Học Lỏng AI.